Âm thanh lớn nhất trong lịch sử là bao nhiêu? Nó đến từ đâu? Xe phóng lớn nhất thế giới Saturn 5 cất cánh. Tiếng ồn lên tới 220 decibel. Để biết, giới hạn năng lượng của âm thanh trong khí quyển là 194 decibel. Nếu vượt quá giới hạn này, sóng xung kích sẽ được tạo ra. Các trường năng lượng dưới tiếng ồn này quá gần. Nó không đơn giản như việc xuyên thủng màng nhĩ, nhưng nó có thể gây sốc đến chết người. Vụ phun trào núi lửa Krakatoa ở Indonesia năm 1883 tạo ra âm thanh lớn nhất trong lịch sử loài người. Nó đạt tới mức đáng kinh ngạc là 315 decibel. Để biết, năng lượng âm thanh tăng theo cấp số nhân. Năng lượng được giải phóng bởi vụ nổ này mạnh hơn 13.000 lần so với quả bom nguyên tử ở Hiroshima.